Sẽ thực sự thiếu sót khi nói đến các chiến tướng dưới trướng của Tào Tháo mà không nói đến Trương Liêu. Tuy không được xuất hiện nhiều bên cạnh Tào Tháo, nhưng chiến công mà ông mang lại cho nhà Ngụy xứng đáng là kỳ tích có một không hai. Trương Liêu sinh năm 169, mất năm 222, tự là Văn Viễn, là danh tướng phục vụ dưới nhà Tào Ngụy vào thời Tam Quốc trong lịch sử Trung Quốc. Ông là một trong những vị tướng giỏi nhất của Tào Tháo, từng tham gia nhiều trận đánh lớn và nổi tiếng nhất là trận Hợp Phì với quân Đông Ngô. Trương Liêu là người huyện Mã Ấp, thuộc Nhạn Môn, nay là khu Sóc Thành, thành phố Sóc Châu, tỉnh Sơn Tây, Trung Quốc. Tổ tiên của ông vốn mang họ Nhiếp là phú hộ ở Mã Ấp, vì tránh kẻ thù nên đổi sang họ Trương. Thời trẻ, Trương Liêu làm quận lại. Cuối thời Đông Hán, thứ sử Tinh Châu là Đinh Nguyên thấy ông võ dũng hơn người nên mời đến làm tổng sự. Năm 189, Đinh Nguyên sai ông mang quân vào Kinh. Tại Kinh Đô, Trương Liêu gặp Hà Tiến. Tiến cử ông đi Hà Bắc chiêu mộ quân. Khi Trương Liêu chiêu mộ được hơn 1000 quân trở về Lạc Dương thì Hà Tiến đã bị bọn hoạn quan giết hại. Đổng Trác mang quân vào Kinh, ông đành phải đi theo Đổng Trác. Năm 192, Đổng Trác bị Lã Bố giết. Ông đi theo Lã Bố làm chức kỵ đô úy, chỉ huy đội kỵ binh của quân Lã Bố. Bộ tướng của Đổng Trác là Lý Thôi đánh báo thù vào Trường An. Lã Bố thua trận bỏ chạy. Trương Liêu cũng đi theo Lã Bố rời Trường An chạy về phía đông. Năm 194, khi Lã Bố hợp tác với Trần Cung để chiếm Duyện Châu, Trương Liêu đi theo làm phò tá cho Lã Bố. Bản thân ông cũng tham gia cùng Lã Bố trong các chiến dịch chống quân Tào. Sau khi Lã Bố và Trần Cung thất bại ở Duyện Châu và chạy đến Từ Châu, Trương Liêu vẫn đi theo. Đến năm 195, Lã Bố làm chủ được Từ Châu, cho Trương Liêu được kiêm chức Lỗ Quốc tướng. Khi ông mới 26 tuổi, ông cùng các danh tướng Cao Thuận là hai cánh tay đắc lực của Lã Bố. Năm 198, Lã Bố lo ngại thế lực của Lưu Bị, bèn sai Trương Liêu và Cao Thuận đem quân đi đánh Lưu Bị ở Tiểu Bái. Lưu Bị thua trận. Tào Tháo sai Hạ Hầu Đôn đi cứu, nhưng Hạ Hầu Đôn cũng bị Cao Thuận đánh bại. Quân Lã Bố chiếm được Tiểu Bái. Năm 199, Tào Tháo đem quân đánh Lã Bố ở Từ Châu. Lã Bố thua trận liên tiếp, bị vây ở Hạ Bỉ và cuối cùng bị bắt. Trương Liêu cũng bị bắt ở trận này, trong khi Lã Bố định thương lượng với Tào Tháo để mong có con đường sống. Tuy Lã Bố dũng mãnh bậc nhất thiên hạ, nhưng tâm địa luôn phản trắc, đến bố nuôi còn giết, thì làm sao Tào Tháo cho quy phục, nên đã cho người giết đi. Còn về phần Trương Liêu, ông vẫn khẳng khái và sẵn sàng chịu chết chứ không
van xin. Với một người có tầm nhìn như Tào Tháo thì làm sao có thể để mất cơ hội thu phục được một chiến tướng tài giỏi và trung thành như thế này. Nên Tào Tháo đã chân đất chạy xuống cởi trói cho Trương Liêu và đỡ ông đứng dậy. Vị nể tấm lòng của vị quân chủ, Trương Liêu đã quỳ xuống và xin theo. Từ đây Tào Tháo đã có thêm một chiến tướng vô cùng lợi hại, người đã khiến cho Đông Ngô phải run sợ mỗi khi nghe thấy tên. Sau khi đầu hàng, Trương Liêu được Tào Tháo phong làm trung lang tướng, tức quan nội hầu. Sau đó nhờ lập được nhiều công lao nên ông được phong làm tỷ tướng quân. Năm 200, Tào Tháo đánh bại Viên Thiệu ở trận Quan Độ và Thương Đình, sai Trương Liêu đi bình định các huyện thuộc Đức Lỗ, Sơn Đông. Trương Liêu cùng Hạ Hầu Uyên dẫn quân đi đánh dẹp tàn dư của lực lượng đạo tặc ở Thái Sơn, bao vây được tướng giặc là Sương Hy ở Đông Hải. Được vài tháng lương thực bắt đầu cạn, Hạ Hầu Uyên định nuôi quân. Ông bàn rằng: mấy hôm nay mỗi khi tôi đi tuần trước trại đều thấy Sương Hy nhìn tôi chằm chằm, dường như có điều gì muốn nói. Hơn nữa chúng bắn tên ra ngày một ít đi, thế là ông ta do dự rồi. Tôi muốn hẹn nói chuyện với ông ta. Trương Liêu sai người hẹn Sương Hy ra nói chuyện và thuyết phục Sương Hy đầu hàng. Hy đồng ý. Trương Liêu một mình trèo lên núi Tam Công, vào nhà Sương Hy hỏi thăm vợ con Hy. Hy cảm động bèn theo ông đến gặp Tào Tháo và sau đó là quy hàng. Sau khi Viên Thiệu chết, Trương Liêu theo Tào Tháo đi đánh anh em Viên Đàm, Viên Thượng ở Hà Bắc, lập được nhiều công lao và được phong làm hàm trung kiên tướng quân. Sau đó ông lại chiến đấu với Viên Thượng ở Nghiệp Thành. Viên Thượng cố thủ nên Tào chưa hạ được. Tào Tháo bèn trở về Hứa Xương và sai ông và Nhạc Tiến đánh Âm An. Trương Liêu hạ thành Âm An, dời dân ở đó đến bờ nam sông Hoàng Hà. Tào Tháo mang đại quân đánh Nghiệp Thành lần thứ hai, Trương Liêu lại đi theo. Trong khi Tào Tháo đánh hạ Nghiệp Thành thì ông dẫn quân tuần hành ở nước Triệu, chiêu hàng các lực lượng thảo khấu là Tôn Khinh ở Hắc Sơn. Sau đó ông mang quân tấn công Viên Đàm, đánh bại Viên Đàm. Trương Liêu một mình mang quân đi mai phục ở vùng bờ biển, đánh tan Liễu Nghị. Khi ông trở về Nghiệp Thành, Tào Tháo ra đón và cho ngồi chung xe, rồi phong ông làm Đăng Khấu tướng quân. Viên Thượng mất Nghiệp Thành, chạy lên Liễu Thành. Ông cùng Tào Tháo đánh Liễu Thành.
Thấy ông chiến đấu mạnh mẽ, hăng hái, Tào Tháo giao cờ chỉ huy cho ông. Viên Thượng thua trận bỏ chạy. Trương Liêu tiến vào Liêu Tây, gặp quân bộ tộc Ô Hoàn là Thạp Đốn. Ông đại phá quân địch, chém chết Thạp Đốn. Không lâu sau, Viên Thượng bị Công Tôn Khang giết chết để đầu hàng Tào Tháo. Bình định xong Hà Bắc, Tào Tháo tiến xuống phía Nam. Trương Liêu dẫn quân tấn công Kinh Châu của Lưu Biểu, bình định các huyện ở Giang Hạ, rồi về đóng quân ở Lâm Dĩnh, được phong tước đô đình hầu. Kinh Châu chưa bình định được, Tào Tháo phái ông đến giữ Trường Xã. Trước khi xuất phát, trong quân có người làm phản. Trong doanh trại bỗng hỗn loạn không ngớt, đang đêm lửa cháy, toàn quân xôn xao. Trương Liêu ra lệnh trong trại: phàm là những người không tham gia làm phản thì ngồi yên, không được rối loạn. Sau đó Trương Liêu dẫn vài chục thân binh đứng giữa hàng quân, im lặng bất động. Tình hình ổn định trở lại, ông tra xét ra kẻ cầm đầu mưu phản và giết chết. Sau trận xích bích, Thế Chi Ba hình thành. Năm 209, Trần Lan và Mai Thành chiếm giữ Tiểm Sơn làm phản. Ông được lệnh cùng vua Cấm đi đánh. Đến núi Thiên Trụ dốc hiểm, cao hơn 20 dặm, đường xá chật hẹp phải đi bộ. Quân địch đều đóng ở trên núi. Trương Liêu rất muốn tấn công, thủ hạ đều ngại đường hiểm trở. Ông nói: phải người dũng cảm mới thắng được trận này. Ông đến chân núi hạ trại, chỉ huy quân tiếp chiến đánh thắng địch, chém chết cả Trần Lan và Mai Thành, bắt hết các thuộc hạ. Khi trở về, ông được Tào Tháo khen ngợi và thăng cấp. Năm 213, Tào Tháo sai ông cùng Nhạc Tiến và Lý Điển lĩnh 7.000 quân giữ Hợp Phì, giao cho ông một phong thư và nói: khi nào giặc đến thì hãy mở. Năm 215, Tào Tháo dẫn đại binh đi đánh Trương Lỗ ở Hán Trung. Tôn Quyền thừa cơ mang 10 vạn quân vây đánh Hợp Phì. Trương Liêu liền mở thư, trong thư có nói: khi Tôn Quyền đến, Trương Liêu và Lý Điển ra nghênh chiến, Nhạc Tiến giữ thành, Tiết Đễ không được tham chiến. Các tướng thấy quân Đông Ngô đông hơn nhiều nên sợ hãi không dám tiếp chiến. Ông giận nói: thành hay bại là ở trận này. Nếu các người còn do dự hoài nghi, ta sẽ một mình dẫn quân ra, quyết sống mái với quân địch. Lý Điển vốn không ưa Trương Liêu, thấy ông nói vậy, cảm động khẳng khái theo ông xuất quân. Sáng hôm sau, Trương Liêu tuyển lựa lấy 800 quân Cảm Tử, giết Châu mở tiệc để khích lệ binh sĩ. Trương Liêu cưỡi ngựa đi đầu xông vào trận địch, dũng mãnh liên tiếp đâm chết mấy chục quân địch, chém chết 2 viên tướng. Quân Ngô phản công mãnh liệt, ông rút lui dụ địch, quân Ngô mắc mưu lên đuổi theo. Khi qua cầu Tiêu Diêu, quân Ngô bị mai phục, Tôn Quyền hoảng hốt bỏ chạy đến cầu, thì cầu đã bị cắt đôi. Trương Liêu dẫn 2.000 kỵ binh ập đến, may nhờ viên nhà tướng chỉ mẹo mới thúc ngựa bay qua cầu. Trận này quân Ngô thiệt hại nặng, quân Ngụy thu được toàn thắng. Tôn Quyền vây đánh Hợp Phì liên tiếp hơn 10 ngày, không hạ được đành lui về. Trương Liêu thấy quân Ngô rút lui, bèn bất ngờ dẫn quân ra đánh úp. Các tướng Ngô kinh hoàng, Cam Ninh và Lã Mông ra sức chống giữ, Lăng Thống mới hộ vệ được Tôn Quyền chạy thoát. Thân binh của Tôn Quyền nhiều người bị thương. Trận đánh này Trương Liêu chỉ có ít quân mà đánh cho quân Ngô khốn đốn, làm kinh động nước Ngô. Người Giang Nam nghe thấy đều khiếp sợ, trẻ con ở Giang Nam nghe tên Trương Liêu không dám khóc vào ban đêm. Tào Tháo đánh chiếm Hán Trung xong vô cùng khâm phục sự dũng cảm của ông, thăng cho làm Trinh Đông tướng quân. Đến năm 216, Tào Tháo đi đánh Tôn Quyền, đến Hợp Phì, nơi chiến trường mà Trương Liêu đã từng đánh quân Ngô trước kia, cảm khái hồi lâu rồi tặng thưởng thêm cho ông.
Năm 220, Tào Tháo mất, Tào Phi lên thay, cướp ngôi nhà Hán, lập ra nhà Ngụy. Ông được phong làm tiền tướng quân, anh trai của ông là Trương Phiếm và con ông cũng được phong tước hầu. Tôn Quyền đã thần phục Ngụy rồi lại chống lại. Ngụy Văn Đế Tào Phi sai ông đi đánh. Để tỏ ra trọng vọng ông, Ngụy Văn Đế tặng chiếc xe của mình cho mẹ ông và hạ lệnh khi nào mẹ ông đến thì đội nghi trượng phải ra đón. Tướng sĩ bộ hạ của Trương Lưu hạ bái bên đường đều khen ngợi. Năm 221, Tôn Quyền lại thần phục nước Ngụy. Trương Lưu mang quân về Ung Khâu và bị bệnh. Tôn Quyền lại chống Ngụy. Tào Phi lại sai ông và Tào Hưu đi đánh Ngô. Tôn Quyền nghe tin ông giao quân, sợ hãi nói: Trương Lưu tuy đã có bệnh nhưng vẫn dũng mãnh không thể cự được, nhất định phải cẩn thận. Năm đó ông cùng các tướng đánh bại tướng Ngô là Lã Phạm, quân Ngô phải rút lui. Năm 225, Ngụy Văn Đế truy niệm chiến tích của ông và Lý Điển ở Hợp Phì, hạ chiếu thư nói: chiến dịch Hợp Phì, Trương Lưu và Lý Điển chỉ dùng 800 bộ binh mà đánh bại 10 vạn quân địch. Tự cổ dùng binh chưa ai làm được như thế. Kẻ địch đến nay vẫn táng đảm. Hai tướng Trương Lý quả là nanh vuốt của triều đình. Con của Trương Lưu và con của Lý Điển vì vậy đều được phong làm quan nội hầu. Dưới trướng của Tào Tháo, Trương Liêu được làm trung lang tướng, phong tước quan nội hầu. Sau này chiến công của Trương Liêu ngày càng hiển hách nên được phong làm bỉ tướng quân. Trương Liêu cùng Tào Tháo nam chinh bắc chiến, tham gia thảo phạt Viên Thiệu, bình định Hà Bắc, chiếm Kinh Châu, liên tiếp lập nhiều đại công cùng với Nhạc Tiến, Vu Cấm, Trương Cáp và Tử Hoàng. Trương Liêu được xếp vào hàng ngũ tử lương tướng của nhà Ngụy. Trương Liêu quả thực đã không làm cho vị quân chủ họ Tào thất vọng khi đã vươn lên trở thành một viên hổ tướng không kém cạnh cả về uy danh lẫn thực lực. Với sự nổi tiếng của mình ngày nay, tên tuổi của ông đã được đưa vào các tựa game giải trí. Trương Liêu xuất hiện trong loạt game Dynasty Warrior và Roman of Three Kingdoms của hãng Koei. Các bạn thân mến, hy vọng qua video vừa rồi chúng ta đã có dịp biết thêm về một vị võ tướng rất tài giỏi nữa của Tào Tháo. Video của mình đến đây cũng đã tạm dài, mình xin tạm dừng. Hẹn gặp lại các bạn trong các video lần tới. Thân ái, chào các bạn.